Đây có quán Catinat. Từ xa vẫn còn mùa sương. Đẹp chưa? Ôi trời. Nhà ở đây sướng ha, có view trước mặt hồ đó là lớn luôn. Chưa thấy quán mình đâu à? King Coffee. Đấy màu hồng trước kìa. Alo. Anh à. Ơi. Vâng, cái hạt Arabica là có không? Ơi.